Australia, New Zealand, and India. Tôi là Rustum Scammell và tôi là tư vấn phát triển sản phẩm ở Singapore. Ở Đông Nam Á, ở Đông Nam Á ở Úc và ở New Zealand. Okay. So today I want to talk to you guys about some best practices in Unity, and then later we're going to go over some of the new features in Unity 5. Hôm nay đề tài chính của chúng tôi sẽ trình bày với các bạn. Thứ nhất đó là những cái kinh nghiệm sử dụng Unity và chúng tôi sẽ giới thiệu một số cái tính năng mới có trong Unity 5. Okay. So I want to get an idea of the room who I'm speaking to. So how many of you use Unity every day? Ở đây là có bao nhiêu người sử dụng Unity hàng ngày? Every day. Yes, okay. And how many of you have never used Unity? Ở đây là có ai chưa bao giờ sử dụng Unity không? Okay. And how many of you have tried out a previous version of Unity? Và ở đây có bao nhiêu người đã sử dụng những cái phiên bản trước của Unity rồi? Yeah. Okay. So Unity 5 new features is for you guys, okay? Và cho nên là cái phần mà những cái tính năng mới của Unity 5 là sẽ dành cho những người mà chưa sử dụng Unity 5 mà sử dụng những phiên bản trước của nó. Okay, programmers. Ở đây có ai là lập trình viên không? Yep. Designers. Thiết kế. No. Any business owners or producers? Làm kinh doanh có đây không? Because there's some project management, there's a bunch of things. Phần đầu nó hơi mang tính kỹ thuật chút, cho nên là nó rất là tốt cho những các bạn đang làm lập trình ở đây và những người khác cũng có thể nghe phần này. Also, at the end of my talk, I would like some feedback, and you can give it at this link, but I will put this up again later. Okay? Sau cái buổi trình bày hôm nay, tôi rất là muốn nghe những cái phản hồi của các bạn và các bạn có thể gửi cho tôi những lời phản hồi ở trong cái link này. Dĩ nhiên chúng tôi sẽ gửi đến các bạn cái link này sau. And if you give me feedback, you are in the running to win one Unity Pro license. Và nếu mà các bạn gửi phản hồi với tôi, thì các bạn sẽ có cơ hội để sở hữu một cái license của Unity. Okay, so let's talk about some best practices in Unity. Yeah, now that I've got your attention. Và đầu tiên là tôi sẽ trình bày những cái kinh nghiệm sử dụng Unity. So when you want to make a good game, where do you start? Khi mà các bạn muốn thiết kế ra một cái game tuyệt vời thì các bạn bắt đầu từ đâu? So you start before you even begin. Okay? It's not you don't know your art style, you don't know your game, because when you make something, you are making it for someone. Khi mà các bạn thiết kế game thì các bạn tức là các bạn nên suy nghĩ rằng là tôi làm cái game đó để ai chơi. So a lot of us we make it for ourselves. Nhiều bạn làm game chỉ để cho mình chơi. And then we try to sell it to everyone. Và để làm cho mình chơi nhưng mà muốn bán cho tất cả mọi người khác. Yep. And then we say, why don't they like to play my game? Và lúc đó các bạn tự đặt câu hỏi, tại sao ta không mua? What you want to make is their game. Yeah? You want to make the game for your audience. Và mấy bạn phải làm game cho những người khác người ta mua người ta chơi, chứ không phải làm game cho mình rồi đem đi bán. So an audience is a group of people who are united by a common world view. Audience là gì? Audience có nghĩa là một cái nhóm người có chung một cái góc nhìn như nhau. Okay? So all the women in the world who are more than 35 years old, is that an audience? All the women, all the females in the world who are more than 35 years old, is that an audience? Tôi có một câu hỏi, tức là audience có phải tôi nói là một ví dụ, có phải là tất cả những người phụ nữ mà trên 35 tuổi ở trên thế giới là có phải là audience không? Cái nhóm đó có phải là audience không? Okay. So no, it's not. Right? Không phải. Because what do they have in common? Bởi vì cái nhóm phụ nữ mà trên 35 tuổi trên khắp thế giới nó không phải là audience, bởi vì sao? Bởi vì họ không có điểm gì chung hết. Okay. So when you think about your audience, you need to think about what they enjoy. Khi mà nhắc tới audience thì câu hỏi đầu tiên các bạn phải hỏi các bạn đó là
người ta thích cái gì. Maybe they like enjoy cooking, maybe they enjoy shooting, maybe they enjoy fishing. Có thể là họ thích nấu ăn, họ thích bắn súng, hay là họ thích câu cá. Okay. Also, what don't they enjoy? Và một câu hỏi khác các bạn phải hỏi các bạn đó là người ta không thích cái gì. Maybe they don't enjoy loading screens. Và có thể điều mà người ta không thích nhất đó là cái màn hình chờ. Maybe they don't enjoy violence. Có thể họ không thích những cái game bạo lực. So usually these groups of people you need to know about what kind of hardware they are using. Và một câu hỏi thứ ba đó là cái nền tảng mà người ta sử dụng là cái gì? Cái thiết bị mà người ta sử dụng là cái gì? Are they PC gamer or Android? Or maybe they love Apple so they use iPhone. Yeah. Họ chơi game trên máy tính, họ chơi trên PC, họ chơi trên Android hay là họ chơi trên iOS. Okay. So also when you're doing this, you have a clearer idea of where you are going to make your application. What are your hardware limits? What kind of features you want to design? Khi mà các bạn đã tự hỏi mình những câu hỏi này thì các bạn sẽ có một cái hướng nhìn rõ ràng hơn về việc mà tôi làm game cho ai, tôi làm game cho đối tượng nào, tôi làm game cho nền tảng gì, cũng như là những cái đặc tính nào mà các bạn muốn thêm vào cái game của mình. Okay. Who knows what this is? Có ai biết hình này là gì không? Anyone? No? Any producers? Ở đây có ai là nhà sản xuất không? Okay. So this is called the two names, the triple constraint. How are you going to translate that? Cái này có thể gọi là bộ ba bất khả thi, tức là các bạn không thể nào đạt được cả ba cái cùng lúc. Or the iron triangle. Hoặc là cái này có thể gọi là tam giác sắt. Yeah, sounds like something from Game of Thrones. So why iron? Because it cannot move. It's not very flexible. Lý do mà nó được gọi là tam giác sắt là bởi vì nó bằng sắt cho nên mấy bạn không thể nào mà đi lên ra kéo thay đổi cái hình dạng của cái tam giác này hết. This describes your project. Cái này là chính là cái dự án của các bạn. The quality of your project is dependent on three parameters: cost, time, and scope. Và chất lượng dự án của các bạn, tức là chất lượng của cái game các bạn sẽ phụ thuộc vào ba yếu tố. Thứ nhất đó là cost, thứ nhất là chi phí, thứ hai là thời gian, và thứ ba là cái khối lượng công việc mà các bạn phải làm. So generally speaking, if you increase any of these, you increase the quality of your project, or you have a chance to. Okay? Có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu mà các bạn cải thiện một trong ba vị trí này, các bạn có cơ hội để mà nâng cao cái chất lượng của game các bạn đang phát triển. But how many of us have the ability to increase time? How many of you have unlimited time? Và một câu hỏi là ở đây có ai có thời gian vô tận không? If you do, I would like to borrow some. Nếu mà các bạn có thì anh Russ sẽ sẵn sàng muốn mượn của các bạn chút thời gian. Or maybe you have unlimited money. Hay là các bạn có tiền. Yeah? Okay. If not, maybe you can invest in me. Nếu mà có thì bạn hãy invest in Russ, mà làm gì thì không biết. So time and cost are very fixed. Yeah, we have deadline, we have budget. Cho nên là hai yếu tố thời gian và chi phí là rất là cố định. Chúng ta có thời gian cố định, chúng ta có ngân sách cố định, chứ không thể nào mà chúng ta có thời gian vô định và ngân sách vô định hết. But your scope you can change. Và yếu tố duy nhất các bạn có thể thay đổi đó là cái khối lượng công việc ở trong dự án của mình. So when you are thinking about your game, most of the time you want to think about scope. Và khi mà các bạn làm game thì phần lớn thời gian các bạn dành để suy nghĩ về cái khối lượng công việc mà các bạn phải làm. And this is a chance for you to decide what are the critical features to add and what should you leave out. Và đây chính là cái thời gian mà các bạn nên cần cân nhắc coi là game mình có cần cái tính năng này không. Nếu mà cái nào cần thì thêm vào, cái nào không cần thì để ra ngoài. So if you are making a game where you can drive a car and shoot a zombie and ride a dragon, các bạn có bao giờ làm cái game mà lái xe hơi, bắn zombie với cưỡi rồng cùng một lúc không? maybe you just choose one Có thể là các bạn chỉ chọn một trong những cái đó thôi. and make it the best zombie shooter or best dragon rider or best car game. Yeah. Và thay vì làm một cái game mà có cả ba yếu tố đó thì các bạn nên tập trung làm một cái. Các bạn có thể làm ra một cái game lái xe hạng nhất,
mỗi game mà bắn zombie hạng nhất, mỗi game mà cửa rồng hạng nhất, thay vì vừa lái xe vừa bắn zombie vừa cửa rồng. Okay. So consider limiting your scope to introduce focus into your project. Yeah? Vì thế là cái yếu tố khối lượng công việc là một yếu tố rất cần được cân nhắc khi mà các bạn bắt tay vào việc. Okay, so now we're going to get into the Unity project itself. Và bây giờ tôi đi vào cái phần những kinh nghiệm sử dụng Unity. So I have traveled around the region a lot. I have seen many studios and I have seen many Unity projects. I want to share some common mistakes that people make and what you can do about it. Tôi đi khắp Đông Nam Á, tôi đã thăm rất là nhiều studio game, tôi thấy rất là nhiều cái dự án game được phát triển trên nền tảng Unity. So the first one is very boring. Và cái tức là hồi nãy chưa nhìn hết mà anh rất xin nói rồi. Tức là tôi đi rất là nhiều nơi, tôi tham quan rất là nhiều studio game và tôi phát hiện ra một số cái lỗi sai mà những cái studio game đó đều mắc phải. Thứ nhất đó là cái lỗi đặt tên. Okay, so you want to name things correctly. Naming convention is very important. Và điều quan trọng đây là các bạn phải có một cái hệ thống đặt tên chuẩn ngay từ đầu. Okay, so it has to be something that makes sense, something that is descriptive. Và tên của các bạn đặt là phải hiểu được cái tên đó. So for example, if you open a project, and I've opened a lot of projects, and I see the scene name is scene 2A-H. Một ví dụ của việc đặt tên mà không tốt đó là tôi mở một cái project, tôi đặt tên là scene AH2 dạch H. Không ai hiểu gì hết. I have no idea what is in the scene, right? Maybe it's better to call it something more descriptive, something more useful. Yeah. Và Rust khuyên các bạn là nên kiếm một cái tên gì đó nó gợi hình hơn một chút. Tức là nhìn vô cái tên đó là mình hình dung được là mình phải làm cái gì. Cái đó, cái file đó có nghĩa là gì. And it can be very personal to your team. You will have to decide on it together. So anything consistent is good. Just don't be random. Don't make up, any name you like, or don't type ASDF. Yeah. I've seen a lot of ASDF JPEG. ASDF. Yeah. On the keyboard, lazy artist. Cái tên có thể là dành cho nhóm các bạn, nhưng mà điều tôi muốn nhấn mạnh ở đây đó là các bạn phải có một cái hệ thống đặt tên nó thống nhất, chứ đừng có bấm 4 nút ASDF để đặt tên. Okay. So in a similar way, when you are organizing your project, you want to use a good folder structure. Okay. Don't just throw everything into the root folder. Khi mà có một cái hệ thống đặt tên chuẩn thì các bạn cũng nhất thiết phải có một cái hệ thống thư mục chuẩn. Các bạn khi mà các bạn làm game, các bạn không thể nào mà quăng hết tất cả những yếu tố vô trong một folder rồi khi mà cần tìm gì thì ngồi screen share xuống dưới cái folder đó. Yeah. So have a folder for different types of assets, or organize according to levels. Have a scheme for organizing your assets. Cái nguyên tắc để mà thiết kế cái thư mục folder đó là gì? Thứ nhất đó là những cái yếu tố, những cái object nào mà liên quan với nhau cho nó vô trong một cái folder và chia những cái level của nó ra. And remember that in Unity, some folders have special meaning. So when you create, say, a resources folder, everything you put in your resources folder will be added to your game. So be careful of that. Và nên nhớ rằng là ở trên nền tảng Unity thì có một số cái thư mục đặc biệt, và khi mà các bạn thêm những cái object vào trong thư mục đó thì nó sẽ được load luôn trong cái game của các bạn đang phát triển. Okay, how many of you use the profiler? Ở đây có ai sử dụng profiler không? Profiler nó là một cái công cụ để mà quản lý cái dự án game của các bạn. Fine, yes. Ở đây có 5 người sử dụng profiler. So you have to use the profiler. So I'm very happy because with the new Unity Personal Edition, everyone can now use the profiler. Và tôi rất là vui khi mà nói với các bạn rằng là ở trong cái Unity phiên bản mới nhất thì ai cũng có thể sử dụng profiler để mà kiểm soát cái dự án của mình. The reason you want to use it is because profiler will help you make a better game. Lý do là các bạn muốn sử dụng profiler đó là thứ nhất, profiler sẽ giúp cho các bạn thiết kế một cái game tốt hơn. It will tell you how much time your game is spending rendering, how much time it is spending
growing UI, how much time it is spending in physics, for example. Profiler nó tốt ở một chỗ là nó sẽ cho các bạn biết bao nhiêu thời gian các bạn dùng để render, bao nhiêu thời gian các bạn dùng để làm UI. Okay, so those of you who use the profiler, when do you use it? Do you use it at the end of your development? Và đối với những bạn nào mà đã sử dụng profiler rồi thì khi nào các bạn sử dụng cái tính năng này? Sau khi mà các bạn phát triển xong hết rồi các bạn mới sử dụng hay là sao? When you are almost finished? Yeah? Okay. Or do you use it all the time? From the beginning, from day one? Hay là các bạn From day one? All time. Okay. Là lúc nào cũng sử dụng. Yes, because you want to use the profiler from the very beginning. Tôi khuyên là các bạn nên sử dụng profiler từ cái ngày đầu tiên mà các bạn bắt tay vào việc. The reason for this is that you can use the profiler to help you architect your game, architect the way you organize your game, and the way you use data. Lý do mà các bạn nên sử dụng profiler từ ngày đầu tiên là profiler sẽ giúp cho các bạn hình dung được cái cấu trúc của game của mình như thế nào. And then when you're finished, right, and your game is running, but not as well as you want it to, you can still use the profiler to optimize. So there are two places. Và sau khi mà các bạn làm xong cái game của mình rồi, có những cái điểm nào mà các bạn chưa hài lòng thì profiler có thể giúp các bạn xác định được những cái điểm đó và quay trở lại optimize tối ưu cái game của mình. Okay, I want to talk a little bit about memory in Unity. Sau profiler thì tôi muốn nói một chút về vấn đề bộ nhớ ở trong Unity. Okay, so Unity uses managed memory. This means that we have a garbage collector. Một tính năng ở trong cái Unity nó có thể có ích cho bộ nhớ, đó là garbage collection. Okay, so garbage collection is when the engine will clean up. So garbage collection is when Unity will clear up your memory for you. Okay? Garbage collection là một cái tính năng Unity dùng để mà xóa dữ liệu trong bộ nhớ. Tức là khi mà các bạn làm game thì nó có rất nhiều cái dữ liệu rác ở trong đó, và cái tính năng garbage collection này nó sẽ giúp các bạn xóa những cái dữ liệu rác đó. So let's say you playing a game, right? You are in level 1. You have finished level 1 and then you load level 2. So you are no longer using level 1, right? Giống như khi mà các bạn chơi game, các bạn đang chơi ở level 1, nhưng mà sau khi chơi hết xong level 1 rồi thì bạn nhảy lên level 2. So if the garbage collector is working for you, it will clear up level 1. Khi đó thì các bạn không cần dữ liệu của level 1 nữa, thì lúc đó cái tính năng garbage collection này nó sẽ xóa cái dữ liệu về level 1 ở trong cái bộ nhớ. Something like that. Okay. So it happens automatically in Unity. You cannot see it happening, but it can be a very intensive process on the CPU. Và cái tính năng này của Unity là sẽ được làm một cách tự động. Và sử dụng nhiều tài nguyên CPU. So I want to show you some ways to avoid unnecessary memory allocation or make the garbage collector work for you. Okay? This is more for the programmers. Và sau đây là tôi sẽ chia sẻ những cái practice dùng để sử dụng garbage collection một cách tốt nhất. Okay, so you want to avoid situations that are going to trigger the garbage collector more often than necessary. One example is when you add many strings together. Okay, this is going to allocate a lot of runtime memory. Tránh tình trạng mà các bạn sử dụng garbage collection một cách quá thường xuyên. Một ví dụ cổ điển đó là việc mà các bạn nối chuỗi liên tục. Không biết ở đây nhiều bạn programmer với mình hiểu đúng không? String concatenation là nối chuỗi đúng không? You also want to be careful of functions that are returning arrays because of the way the memory gets used. Và một ví dụ khác đó là sử dụng cái hàm mà cho ra kết quả mã. So I would like to recommend in some situations you take control of the garbage collector.
Và để hạn chế những cái việc này xảy ra thì tôi đang trình bày với các bạn những cái cách để mà sử dụng garbage collection một cách hiệu quả. The reason for that is, let's say you are making a racing game, yeah, a racing game. So you're racing, and then you turn a corner, right, and then the garbage collector kicks in. What will happen? Ví dụ như các bạn đang làm game đua xe, khi mà các bạn cho cái xe đang chạy nó quẹo một cái, lúc đó cái tính năng này nó được mở lên và điều gì sẽ xảy ra? Right, so you have no control. The game will pause. You will lose a couple of frames, and then what will happen next? Khi đó thì nó sẽ có cái game nó bị lag và điều đó nghĩa là You'll crash, right? Because you cannot tell, you cannot predict. So this is very bad. Your players are going to uninstall your game, go to the App Store and get another game. Và điều đó rất là tệ, bởi vì lúc đó người dùng sẽ rất là chán và sẽ remove cái game của bạn ra khỏi cái máy của người ta và lên App Store kiếm game khác về chơi. So you can request collection in Unity using this command, system.gc.collect. Và các bạn có thể sử dụng cái lệnh này để mà sử dụng cái tính năng garbage collection ở trong Unity, system.gc.collect. But if you have a lot of memory to clean up, this is going to take a long time. Nhưng mà nếu mà các bạn có quá nhiều cái dữ liệu rác thì cái quá trình xử lý của garbage collection sẽ tốn rất là nhiều thời gian. So there are two basic strategies. Cho nên là có hai cách để xử lý vấn đề đó. Okay. If you have a game that is endless, like an endless runner, nếu mà các bạn có một cái game mà giống như game Endless Runner, then you want to use what's called a small heap, which is you don't allocate too much memory, but you clear it up very, very frequently. Thì lúc đó các bạn nên áp dụng cách xử lý thứ nhất, đó là các bạn phân bổ một cái bộ nhớ nhỏ nhưng mà cho cái tính năng garbage collection chạy thường xuyên. This is because you cannot afford a loading screen ever. Bởi vì những cái game mà như Endless Runner thì các bạn không thể nào mà đang chơi mà cho một cái loading screen nó hiện khác được. Okay. If you want to find out more, you can go to our Unity manual. There's an example of how to do both of these strategies. Nếu mà các bạn muốn biết một cách cặn kẽ hơn thì tìm đọc ở trong cái Unity manual, ở trong đó sẽ miêu tả chi tiết hai cái cách xử lý này. So the second one, the large heap, is when you have a game where there's a lot of data and you can afford to have loading screens. So maybe it's a first-person shooter and you are loading between levels and you are unloading level 1, loading level 2, but you must use your loading screen well. Yeah, don't just have it static. Cách xử lý thứ hai là đối với những cái game như là game bắn súng ở ngôi thứ nhất thì các bạn nên phân bổ một cái lượng bộ nhớ lớn và sau đó sử dụng garbage collection ở những cái nơi mà chuyển cảnh từ ví dụ như từ level 1 lên level 2 thì nó sẽ có một cái loading screen thì các bạn nên sử dụng cái garbage collection này ở những cái thời điểm đó. So if you want to add a lot of strings together, okay, but maybe you want to try and use Mono's system, .text, .string builder. This is better at adding up strings than using ++++. Và nếu mà các bạn có nhiều tiếp chuỗi để mà nối lại thì các bạn nên sử dụng cái hàm là system.text.string builder hơn là nối thủ công những cái chuỗi đó lại. Also be careful if you are comparing strings. If you ever check for the tag of a game object using the game object .tag, you are allocating memory. So you want to use compare tag instead. So compare tag is a API call that you can use on the game object that allows you to compare the tag of the game object against a string without allocating memory. Thì cái hàm compare tag này là một cái hàm mà giúp cho các bạn so sánh okay. So a tag is something like a label to do with an object, right? You associate that object. Maybe you want to test if this object is a player, or is this object a platform, or is this object a prop? Yeah. So you can define these in Unity. Tag là một cái thẻ mà gắn lên một cái object.
Ví dụ như các bạn muốn kiểm tra coi các object đó có phải là người chơi hay không, thì các bạn sẽ kiểm tra cái tag đó. So maybe you can refer to some of these slides later, but for Unity users, I think you guys know what tags are, right? Có thể là chúng ta sẽ quay trở lại vấn đề này sau, nhưng mà đối với những bạn nào đã sử dụng Unity rồi thì tôi chắc là các bạn hiểu tag là gì. If you don't, you should find out. Okay, so performance. Here's a few common mistakes that a lot of people make. Số cái lỗi mà người ta thường hay mắc phải. How many of you use game object find by tag? Ở đây có bao nhiêu bạn sử dụng tag cho cái object ở trong game của bạn không? Or game object.find. Yeah. So right. So this is what's called the searching function. Right? Searching functions are slow. So if you are using them in your update loop, your game is going to run a bit slow. So nếu mà các bạn sử dụng cái hàm tìm kiếm nhiều lần thì nó sẽ làm cho cái tốc độ xử lý game của bạn chậm. So what you want to do is something called caching a reference, which means you get the game object maybe in your start loop, in your start function, keep it in memory, and then just refer to it in the update loop. Để mà cái việc mà xài hàm tìm kiếm thì các bạn nên xài cái reference này từ lúc bắt đầu và khi mà các bạn cần cái tag đó thì các bạn chỉ cần tham chiếu lại cái tag này thôi, chứ không cần phải làm một cái hàm searching đi tìm nữa. Okay, so this one is also very common, and you need to learn how to do object pools. So how many of you use instantiate? Ở đây có bao nhiêu bạn sử dụng cái tính năng instantiate này? Yeah, everyone. A lot of people use instantiate. It depends where you use it. Okay, if every time, let's say you are making a shooting game, right? Every time you shoot a bullet, if you instantiate. Ví dụ như các bạn đang chơi game, một cái game bắn súng, khi mà bạn bắn cái viên đạn nó ra. Yeah. Then that is going to cause allocation of memory. That's going to cause a performance hit. Khi mà cái viên đạn đó được bắn ra thì nó sẽ tốn cái bộ nhớ. And then when a reference, which can cause the garbage collector to kick in. Và khi mà viên đạn nó bắn vào trong tường rồi thì lúc đó các bạn gọi cái hàm garbage collection đó để mà đưa cái dữ liệu của viên đạn nó ra ngoài. Yeah. So it's a very inefficient way of doing this. It's better if you make. Nếu mà các bạn làm như vậy thì nó không hiệu quả, và tôi đang cho các bạn thấy một cái cách nó hiệu quả hơn. So it's better to do recycling. Yeah. Cho nên là các bạn nên tái chế lại cái viên đạn đó. Yeah. So you load at the beginning of your level. You load maybe 20 bullets. Giống như là ví dụ như khi mà bắt đầu cái màn chơi mới thì các bạn chuẩn bị sẵn là 20 viên đạn. Okay. So now you've already instantiated them in your start function. You're done. Đó, khi mà các bạn đã tạo ra 20 viên đạn đó rồi xong tạm thời để đó. Then you hide them somewhere. Rồi giấu 20 viên đó đi. Okay. And then when you fire, you move it in front of the gun and you start moving. Và khi mà cái nhân vật chơi game mà bắn súng thì các bạn lấy một viên trong 20 viên đó ra trước cái súng và cho nó đi. And then when it hits the wall or it hits the zombie, you hide it and you put it off screen again. Đó, khi mà cái viên đạn đó nó chạm vào tường hay là chạm vào đầu của một con zombie đó, thì các bạn tái chế bằng cách là lấy cái viên đạn đó giấu nó đi, sau đó đưa nó trở lại cái 20 viên lúc đầu. Okay. Đó là cái từ mà tôi muốn nói khi mà so no instantiate, no destroy. Tức là lúc đó cái instantiate và destroy mình không cần phải quan tâm nữa. Sure. Sorry? I can share the slides, yeah. Maybe as a PDF. So, yeah, okay, cool. Sau chương trình thì maybe I will give a PDF and then you can share the link with the attendees. Is that okay? If you guys want to translate in Vietnamese version, you can come. Okay. Và cuối chương trình là cái slide này sẽ được gửi cho ban tổ chức để mà ban tổ chức có thể gửi lại cho tất cả các bạn. In both languages. Ở hai ngôn ngữ. Okay, so this one is a little bit advanced. Maybe not everyone does this.
how many of you you have a game object in Unity, okay? And then you use something like transform.translate. Yes? Does anyone use that? Tôi muốn hỏi là khi mà dùng Unity thì các bạn khi mà tạo ra một object thì có sử dụng cái hàm là translate không? Yeah. So if you are moving this game object and it doesn't have a rigid body on it, but it has a collider, yeah, you are doing something that is very expensive to the CPU, very slow. Khi mà ví dụ như khi các bạn có một cái object rồi thì các bạn gắn cái rigid body cho cái object đó và cái việc này nó tốn rất là nhiều cái tài nguyên của CPU. So what you want to do is you want to add a rigid body component and check its kinematic. You want to add a rigid body component and then you want to check its kinematic. Khi đó thì các bạn sẽ thêm vào một cái component mới gọi là rigid body và sau đó là kiểm tra xem nó đánh dấu coi là nó có phải là kinematic hay là không. Yeah. You have to check it. Check both. So the reason for that is that an object with a collider and no rigid body is assumed to be static physics geometry. So if you move it, Unity doesn't understand what you're trying to do and rebuilds the entire world physics simulation. That's very slow. Nếu mà các bạn không làm cái đó thì không làm cái điều đó thì những cái object ở trong game nó sẽ là những cái object tĩnh và khi mà các bạn dịch chuyển nó đi thì lúc đó Unity sẽ không hiểu và sẽ xây lại nguyên cái mới và làm cho cái quá trình đó nó tốn rất là nhiều thời gian. Okay. So again, the profiler is going to be your friend here because maybe you don't know that you have done this. Và một lần nữa thì profiler sẽ giúp các bạn đi tìm ra cái chỗ này. Right? So what will happen is if you are doing this, you open your profiler, look in the warning column, there'll be a warning, expensive, delayed, cost. Và để phát hiện ra chỗ này thì các bạn mở profiler lên, các bạn sẽ thấy cái expensive, delayed, cost. Sẽ thấy cái dấu hiệu là expensive, delayed, cost. Có And nghĩa là cái quá trình đó đang chiếm quá nhiều thời gian. Expensive ở đây có nghĩa là về thời gian, chiếm quá nhiều thời gian. There'll be a warning icon. Nó sẽ có một cái ký hiệu cảnh báo. Okay, so you have to use the profiler, very important. Vậy các bạn phải sử dụng profiler rất là quan trọng. So now I'm just going to make a list of functions that are very slow. Và đây là cái danh sách những cái hàm mà tốn thời gian khủng khiếp ở trong Unity. Okay, we spoke about these already. Instantiate and destroy, very slow. Tôi đã nói cái hàm thì cái instantiate và destroy rồi. The next 5 functions are all searching functions. So you only want to use them in the start method or await. Và năm cái hàm còn lại ở dưới, 5 cái hàm lại dưới đều là những cái hàm tìm kiếm và các bạn tốt nhất là nên sử dụng nó ở đầu. Okay, and then messaging. If you are using send message, Và cuối cùng đó là cái hàm mà nhắn tin send message. this is also slow because it relies on reflection. And if you are sending message upward, then it relies on the number of ancestors that your object has. So use direct function calls. So you don't want to use the messaging system in Unity if you think performance is Khi mà các important. bạn không muốn sử dụng cái chức năng mà nhắn tin ở trong Unity. If performance is important, Khi mà cái hiệu suất là quan trọng hơn, it will be very slow. thì cái hàm send message này nó chiếm rất là nhiều tài nguyên và nó làm cho cái thời gian rất là lâu. So the fastest searching function is game object find with tag. The fastest Và những cái đây là những cái hàm nhanh nhất. searching function. Những cái hàm mà tìm kiếm nhanh nhất. Thứ nhất là game object dot find with tag. But you still don't want to use it every frame. Và mỗi khung hình thì các bạn cũng sẽ không lặp lại cái hàm này. So you want to cache the reference, like what we said earlier. In your start function, you cache the reference, and then Mình sao chép lại cái reference. in the update, you only use the reference.
Và ở trong những cái phần tiếp theo của game thì các bạn chỉ việc sử dụng lại cái reference đó thôi. And even the on GUI, if you are still using the old on GUI command, be careful, it's very slow, and if you have a lot of commands in it becomes slower and slower. Và cẩn thận khi mà các bạn sử dụng cái hàm on GUI, bởi vì nó có rất là nhiều câu lệnh, và khi để mà xử lý hết những câu lệnh đó thì cũng tốn rất là nhiều thời gian. Even a blank on GUI method has an overhead. Và ngay cả một cái trống, một cái blank resource ở trong cái hàm on GUI này cũng tốn rất nhiều thời gian. So everything here, so the get component is another search function. You want to be careful with it, match the reference. Một cái hàm khác mà các bạn cũng cần phải lưu ý đó là hàm get component. Transform.position and transform.rotation are only slow if they have a lot of parents. Yeah, because we have to calculate the transform for all the parents. Transform position và transform rotation cũng là một hàm rất là lâu, bởi vì nó phải tính toán nhiều cái parents khác nhau. And debug.load, who uses debug.load? Ở đây ai sử dụng hàm debug? Yeah. So it's okay, but before you build your project, comment out. Yeah, because a project running on iOS or Android will try to log to a console that doesn't exist, and that's going to slow it down. Và cẩn thận khi mà xài cái hàm này, bởi vì khi mà các bạn sử dụng trên hệ điều hành iOS thì it will try to log to a console, but there's no console, so it's taking it. Khi mà các bạn sử dụng trên iOS thì cái hệ điều hành iOS đó sẽ cố gắng nó truy cập vào console, và trong khi nó không hề có một cái console nào hết. So the most important thing to remember is that optimizing is not about avoiding slow functions. Một điều cần các bạn nhớ đó là tối ưu hóa không có nghĩa là các bạn không được xài những cái hàm mà tốn nhiều thời gian như thế này. It's about using them in the right place. Mà là việc sử dụng những cái hàm này ở đúng nơi đúng chỗ. So you want to be careful where you do it. Cho nên là các bạn cần phải rất là cẩn thận khi mà sử dụng những cái hàm mà tốn nhiều thời gian như thế này. So let's say, you know, distance. I want to calculate my distance from me to you. How far? Ví dụ như khi mà tôi muốn tính toán cái khoảng cách từ tôi đến các bạn. Okay. One distance calculation is okay, not too slow. Khi mà tính một khoảng cách thì nó rất là dễ. But imagine a game like a real-time strategy where you have 20 player units testing their distance against 20 enemy units. Nhưng mà hãy hình dung ở trong một cái game chiến thuật thời gian thực, ví dụ như các bạn có 20 đơn vị bên này, ví dụ như cho 20 lính bên mình với 20 lính bên kia, thì cái việc mà tính khoảng cách rất là mất thời gian. So every frame you will be making 400 tests. Cho nên là cứ mỗi khung hình thì các bạn phải tính tới 400 lần. If you are smart, you can optimize that to half of that. It's still 200 tests. Nếu mà các bạn giỏi thì các bạn có thể kéo cái con số 400 nó xuống, chỉ còn một phần nữa là khoảng 200. But that means 24,000 distance calculations per second. Nhưng mà điều đó có nghĩa là trong một giây thì phải tính tới 24.000 phép tính khoảng cách. So what you can do instead is maybe don't calculate it every frame. Và các bạn có thể là không tính, tức là không cho cái game này nó tính cái khoảng cách theo từng khung hình nữa. Maybe you can use coroutines or something to calculate it maybe once every second. Coroutine. Or you can write code to calculate it once every second. Thay vì sử dụng tính 24.000 phép tính trong một giây thì các bạn có thể viết code để mà chỉ tính một phép tính trong một giây. For those of you interested in that, research coroutine. Và cho những ai mà quan tâm đến trường hợp này thì đọc thêm thông tin về coroutine. Another system we have in Unity to reduce too much interaction between objects is layer-based collision. Một cái tính năng ở trong Unity mà chúng tôi dùng để mà hạn chế cái sự tương tác giữa quá nhiều cái object đó là layer-based collision. So if you are playing a game of squad combat, red versus blue,
Ví dụ như các bạn thiết kế một cái game mà If you're playing a game, right? Red một cái game team versus blue team. một cái game đối kháng mà trong đó có đội xanh với đội đỏ. So maybe you don't want red to be able to shoot their own people. Và các bạn không muốn là những thành viên ở trong đội đỏ đó là có thể bắn được nhau. Yeah. And blue also cannot shoot their own people. Và những cái thành viên của cái đội xanh cũng như vậy. So you can organize them into layers. Để giải quyết cái vấn đề đó thì các bạn tổ chức thành những cái layer khác nhau. And you can use layer-based collisions to filter the collisions according to layers. Và sau đó các bạn dùng cái layer base này để mà to filter the collisions. để mà lọc những cái collision theo những cái layer. Okay. So finally your game is running well, right? The memory requirement is nice and low. You are being very nice to your device, except it's too big. Và cuối cùng khi mà các bạn đã có một cái game chạy được tốn ít bộ nhớ, nhưng mà vấn đề cuối cùng là cái size của nó quá lớn, thì các bạn giải quyết như thế nào? So what can you do to minimize the size of your game? Và sau đây tôi trình bày các bạn là cái cách để mà giảm thiểu cái kích thước của cái game của các bạn xuống. It's a very simple process. Think about which assets or determine which assets are contributing the most and then optimize them. Nguyên tắc rất là đơn giản là hãy tìm cái asset nào mà nó tốn nhiều cái bộ nhớ nhất và sau đó tối ưu nó. But how do you know? Làm sao các bạn biết được cái asset nào là cái asset mà tốn nhiều cái bộ nhớ nhất? So you want to use the editor log. This is a log file that gets created when you build your game. Cái tính và để biết được cái asset nào thì mình nên sử dụng là cái editor log. And inside the editor log, it will give you a lot of useful information, including how many percent textures, how many percent is models, how many percent is code. Và ở trong cái editor log này nó sẽ giúp cho các bạn biết là bao nhiêu phần trăm là texture, tức là hoa văn, bao nhiêu phần trăm đó là mô hình, bao nhiêu phần trăm đó là code. So most of the time it's textures. So something to remember is that when you want to optimize your textures, you want to optimize it inside Unity. Inside Unity. Okay, so I'll give an example. So when you import a PNG file into Unity, khi mà các bạn import một cái hình đuôi file là PNG vào trong Unity, it is no longer a PNG file. Khi đó thì nó không phải là ở trong cái nền tảng Unity thì nó không còn cái đuôi PNG nữa, nó không còn phải là một cái file PNG nữa. Okay, Unity will convert it into its own internal image format. Khi đó thì Unity sẽ convert cái file hình PNG nó thành một cái file hình mà theo cái format của Unity. And then you can choose different compressions for different platforms, or you can change the size of the file. Và khi đó thì các bạn có thể compress, tức là có thể nén cái file hình đó cho những cái nền tảng khác nhau, cũng như là compress or you can change the texture dimension. và các bạn có thể thay đổi cái đặc tính kỹ thuật, cái kích thước của cái hình đó. So another thing to remember is that assets that are not being used, not being referred to, are not going to be included. So there's no point in optimizing those. If you are not using the asset, it will not be included in the build. Okay, because this is a way of replacing resources that are included in the initial build. Đây là một cái kỹ thuật mà dùng để thay thế những cái asset khi mà bạn đã thêm vào lúc đầu. And you can add them to your game or to your application later. Để mà sau đó các bạn có thể thêm những cái asset đó trong quá trình phát triển ở phía sau. Okay, I skipped ahead. I've already spoken about this. Tôi bỏ qua phần này bởi vì phần này tôi đã trình bày rồi. So meshes and animation can also be compressed. Mesh tức là những cái hình đa giác khi mà các bạn dựng hình. Mesh và hiệu ứng thì cũng có thể nén được luôn. So when you are compressing meshes, it's important to remember that we are using quantization. So this means we round it to the nearest
decimal point or something like this. So when we optimize the mesh, we round it to the nearest decimal point. Khi mà mình tối ưu những cái mesh này thì we round the vertex position and the vertex data to a nearest decimal. Thì tức là khi mà mình optimize, khi mà mình tối ưu hóa những cái mesh này thì mình làm tròn nó đến cái số thập phân gần nhất. So the problem with this is that your mesh may look a bit different. Điều đó có nghĩa là cái mesh của bạn sau khi mà tối ưu hóa rồi nó sẽ nhìn hơi khác so với lại cái mesh ban đầu. So you need to check and see if this is okay for your project. If it's not, và khi đó thì các bạn phải kiểm tra lại coi là nó có đạt cái yêu cầu mình muốn hay không. Mà nếu không thì if it's not, then you don't want to use it. If it's not, yeah, okay. So compressed meshes will produce smaller data. vào thiết kế game của mình. So you can plan for success, right? Vì khi mà làm được điều đó thì các bạn đang lên kế hoạch để mà thành công. You want to use the profiler, Sử dụng profiler, and you want to test early, and you want to test often, kiểm tra sớm và kiểm tra thường xuyên. and you want to test with your target, with your audience on their hardware. Và các bạn cần phải kiểm tra với nhiều cái nền tảng khác nhau, với nhiều cái hardware khác nhau. And consider memory, consider performance, and consider build size when you are working on your data. Và sau đó là phải cân nhắc tới bộ nhớ, cân nhắc tới cái hiệu suất và cũng cân nhắc tới cái kích thước của cái game của các bạn. Okay. So now I want to talk to you about Unity 5. How are you doing today? Are you okay? Và bây giờ là sẽ chuyển sang Unity 5. So Unity 5, we've been waiting, right? A very long time. It's finally here. Yes.